sẽ cùng nhau bán đồ ăn Hàn Quốc nha. Bây giờ thì mình sẽ đi thay một bộ đồ đầu bếp ra nè, cùng với một chiếc mũ đầu bếp màu trắng thật là to. Và bây giờ thì chúng ta sẽ vào quầy đồ ăn nhé. Hôm nay chị sẽ bán món cơm cuộn nè. Các loại cơm cuộn có trứng ở trên và cả tôm nữa nè, có chả cá và cả bánh mực nữa. Chúng ta sẽ đến với khách hàng đầu tiên nào. Xin chào, tôi muốn mua một phần cơm cuộn đem về nhé. Dạ vâng ạ, bạn hãy tự chọn cho mình một món ăn thật là ngon nhé. Tôi sẽ chọn một cơm cuộn cá hồi nè, một cơm cuộn trứng nè, một cơm nắm hình tam giác, một cái chả cá và một cái bánh cá nha. À không, tôi sẽ chọn một cái viên mực nha. Dạ vâng, của mình hết tổng cộng là 50.000. Đồ ăn ngon lắm, hẹn gặp bạn lại lần sau nhé. Xin chào, tôi muốn mua một phần ăn đem về. Dạ vâng, xin bạn hãy lựa chọn món ăn cho mình nhé. Tôi sẽ chọn một bánh cá nha, một cơm cuộn tôm, một cơm cuộn trứng và một cơm cuộn trứng nữa nè, một cơm cuộn tam giác. Vậy là tôi đã chọn xong rồi, của tôi hết 50k rồi nhỉ? Rất là dễ thương đúng không nè? Và bây giờ thì chị và các em sẽ cùng nhau làm quầy đồ ăn Hàn Quốc này nhé.
Sau khi xem xong video thì các em đã biết cách làm hết rồi đúng không nhỉ? Hẹn gặp lại các em ở video tiếp theo với những chủ đề hay và mới lạ và đầy hấp dẫn hơn nữa nha. Nếu các em thích thì hãy ủng hộ chị bằng cách đăng ký kênh, like và share các video sau nhé.